Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Như vậy, để bù đắp cho khán giả sau một năm chờ đợi, nhà sản xuất Vũ Động Càn Khôn đã công chiếu toàn bộ những tập còn lại trong phần 5. Vậy thì tiếp theo, sang phần 6, tập 1 chúng ta sẽ khởi đầu như thế nào nhỉ? Hãy cùng mình tìm hiểu các bạn nhé! Đầu tiên, mở đầu tập mới trong phần 6, chúng ta sẽ mở đầu với hình ảnh Lâm Động cùng hai huynh đệ của mình đang phóng như bay về phía trước. Mục tiêu của cả ba chính là bí tàng viễn cổ. Rất nhanh, trước mắt ba người, một cảnh tượng hùng tráng cũng liền hiện ra, nơi đây nhìn có vẻ cổ xưa nhưng lại vô cùng rộng lớn. Thế nhưng, ngay khi ba người vừa đáp xuống, ngay lập tức đã có một đám người đi tới, dẫn đầu chính là thạch thân của Vương Triều Ma Nham. Vừa gặp nhau, tên kia đã liền nhìn Lâm Động quát, thực lực của ngươi khiến ta rất ngạc nhiên, đáng tiếc, kết cục của ngươi chỉ có một mà thôi. Ra tay đi, để ta xem sự tự tin của ngươi thế nào. Dứt lời, Lâm Động cốt thương trong tay cũng liền vung ra, một luồng khí nóng cháy tản ra. Thấy vậy, cái tên thạch thân kia thân hình điềm phóng về phía trước, nguyên lực cuồng bạo cuồn cuộn như thủy triều ập tới Lâm Động. Đối diện với nó, Lâm Động cũng ngay lập tức cầm cốt thương mạnh mẽ ngạnh kháng, hai người va chạm vô cùng kịch liệt. Cứ như thế, từng luồng kinh khí tản ra, sau một hồi, hai bên tách ra, vũ kỹ cũng bắt đầu được thi triển, đứng giữa không trung, thạch thân gầm lên quát. Tiểu tử, hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy vũ kỹ của Vương Triều Ma Nham chúng ta. Dứt lời, một trận rung động bạo phát. Sau đó, đất đá cũng liền hợp lại, một hư ảnh khổng lồ xuất hiện. Rất nhanh, tên kia hét lớn quát, Kim Ma Thiên Kình. Lời hắn vừa dứt, hư ảnh khổng lồ đã đánh xuống người Lâm Động. Đối diện với nó, vừa thi triển Đại Hoang Thiên Nhân Chỉ, anh ấy vừa quát, lẽ nào ngươi cho rằng vũ kỹ của ta chỉ là vũ kỹ tạo hóa cấp cao đẳng thôi sao? Đại Hoang Nhân Thiên Chỉ, dung hợp. Dứt lời, từ trên trời cao, một bàn tay đỏ rực khổng lồ đã lập tức từ trên trời ập xuống đám người Thạch Thiên ở phía dưới. Khi hai bên chạm nhau không hề có những âm thanh đinh tai nhức óc, chỉ thấy một vụ nổ từ bàn tay ầm ầm bạo phát mà thôi. Bùm một tiếng, đám người kia cứ thế bị bàn tay kia đã không thấy đâu nữa. Lúc này chỉ còn thấy nơi đây tràn đầy khói bụi mà thôi. Thì ra, cái tên kia vẫn chưa bị đánh bại. Lúc này, sau khi khói bụi qua đi, chỉ thấy thân hình hắn đang chật vật sắc mặt khó coi quát. Lâm Động, coi như hôm nay ngươi lợi hại, nhưng ân oán của ngươi với Vương Triều Ma Nham ta chưa kết thúc đâu. Dứt lời, tên này định bỏ chạy thì Lâm Động quát lớn nói, không có sau này, hôm nay ngươi nằm lại tại đây đi. Dứt lời, lại một lần nữa, theo bàn tay Lâm Động kết ấn, một hư ảnh bàn tay khổng lồ như xé tan không gian, đập thẳng xuống đầu Thạch Thân. Vào khoảnh khắc đó, toàn thân Thạch Khôn như đông cứng lại, hắn vội vàng hét lên quát, Kim Thân Cháo. Nói xong, một cái lá chắn phòng ngự cũng liền hiện ra, một tiếng ầm bạo phát, luồng sóng ba động tỏa ra khắp nơi này làm mọi người kinh hãi. Cuối cùng, Kim Thân Cháo không chịu được nữa mà nổ tung, ầm một tiếng, nơi đây rung động mãnh liệt, khói bụi ngập tràn tỏa ra. Đến khi khói bụi qua đi, chỉ thấy thân thể Thạch Thân nằm trơ trọi dưới mặt đất, trên miệng chằng chịt vết thương và huyết sắc. Tới đây, đám người xung quanh tên kia sợ hãi. Thấy vậy, Lâm Động quát, các ngươi còn không mau rời khỏi đây. Nghe vậy, đám người kia sợ hãi bỏ chạy tán loạn, còn Tiểu Điêu, ngay khi đám người xung quanh đi hết nó mới đi ra. Ngay lập tức, nó liền nói Lâm Động lấy đi chìa khóa mà tên kia đoạt được. Xong xuôi, Tiểu Điêu nó khen một chiêu dung hợp khi nãy quả là khủng bố. Nghe vậy, Lâm Động linh kể lại, sau khi đột phá niết bàn mình mới biết, vũ kỹ này được Đại Hoang Đế sáng tạo, nó thực chất là linh vũ kỹ chứ không phải là vũ kỹ tầm thường. Bên cạnh, Tiểu Tiêu nghe xong cũng phải gật gù khen vận khí của Lâm Động. Tuy nhiên, nó cũng rất nhanh nhắc nhở Lâm Động đi tới di tích viễn cổ. Nghe vậy, Lâm Động khẽ cười nhẹ, hai mắt sáng lên, một lần nữa phóng thân hình về phía xa kia và biến mất. Cũng trong lúc đó, ở một nơi khác, đám người Mạc Lăng bây giờ đang cùng một đám người khác, cầm đầu là tên Tần Sâm tranh đoạt ấn phủ. Tuy nhiên cũng vì yếu thế, Mạc Lăng lại bị bọn người Tần Sâm trở mặt. Rất nhanh, bọn chúng liền động thủ với Mạc Lăng cùng đồng đội. Đáng tiếc, đúng vào lúc đó, Lâm Động lại từ đâu xuất hiện một đòn đánh tan đám người kia, hất văng bọn họ ra xa. Sau đó, thanh âm vang lên quát, muốn lấy đồ của Vương Triều Đại Viên ta, các ngươi đánh giá mình quá cao rồi phải không? Nghe được thanh âm này, đám người Mạc Lăng vô cùng vui sướng, hai mắt liền sáng lên. Còn phía xa, Tần Sâm thấy thế liền cất giọng nói, ngươi là Lâm Động sao? Vương Triều Ma Nham không làm gì được ngươi, đừng tưởng chúng ta cũng vậy. Dứt lời, một màn võ mồm giữa hai bên cũng liền diễn ra quyết liệt. Cuối cùng chẳng nhiều lời, Lâm Động lại một lần nữa động thủ. Rất nhanh, cuộc chiến giữa anh ấy và Tần Sâm, một tên nhất nguyên niết bàn cảnh cũng liền diễn ra. Chỉ trong tích tắc, quyền cước giữa hai người đã va chạm vào nhau. Đáng tiếc vừa chiến, tên kia đã lập tức bị Lâm Động vài quyền đập bay. Cứ thế, thân thể hắn như một cái bao cát bị Lâm Động tập cho ra bã. Chiến đấu thêm một hồi nữa, tên kia rốt cuộc cũng không chịu được. Cuối cùng, trên miệng tên cầm đầu tên Tần Sâm kia liền thổ huyết. Tới đây, hắn cũng không dám dùng toàn lực với Lâm Động nữa, thanh âm khách khí nói, ấn phù này là bằng hữu của Lâm huynh lấy được, chúng ta không lấy nữa. Dứt lời, hắn liền ném ấn phù về phía trước. Thế nhưng đúng vào lúc đó, yêu nữ Hồng Lăng dẫn theo một vài tên khủng bố lại đột nhiên xuất hiện, thanh âm vang lên nói, Lâm Động tiểu đệ, thật là bất ngờ.
Không ngờ chỉ xa nhau một thời gian mà ngươi đã đạt đến trình độ này rồi. Đến đây thì hết tập 1/6 Vũ Động Càn Khôn. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để xem tiếp tập 2 các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.